Ây du lạnh quá. Giờ là bao nhiêu độ đây? 13 độ à? Thôi giờ chắc cỡ 15 16 độ nhiêu. Đây là chiều mùng 1 đến Tây nè mọi người. Nên mình sẽ đi vòng vòng thành phố để mình cập nhật cái tình hình giao thông ở Đà Lạt cho mọi người coi nha. Thì đây là đang là đường Bùi Thị Xuân nè. Đang chạy trên đường Bùi Thị Xuân. Và bây giờ là 5 giờ 39 phút chiều. Để xem tình hình kẹt xe vào Tết Tây như thế nào nha. Sáng mình đi trên đèo Bren á, kẹt cứng luôn. Cái khúc mà đường 34 đường đầu đèo Bren vào trong thành phố, nó kẹt dã man. Mình có đăng tin đúng không? Mình có thể lên coi thử. Mình sẽ đi vòng vòng mấy cái đường lớn để xem tình hình kẹt xe như thế nào. Tại vì cái thời điểm Tết Tây này đặc sản của Đà Lạt là kẹt xe. Xe ở khắp các nơi đổ về rất là nhiều, nhất là ở thành phố Hồ Chí Minh và Đồng Nai, Bình Dương. Toàn thấy biển số năm mấy thôi. Kẹt kìa, bụi sân kẹt cứng. Tại sao Đà Lạt hay kẹt xe? Tại vì vào những dịp lễ Tết, những dịp lễ Tết đó là người dân ở khắp các tỉnh thành hay lên Đà Lạt chơi. Thì cái khí hậu mát mẻ, lạnh lạnh như thế này thì nó rất là thích. Tại vì quanh năm nóng, ở nóng quanh năm người ta rất là thích cái khí hậu lạnh lạnh như này. Và thứ hai là ở cái đường Đà Lạt nó rất là nhỏ, đường nó hẹp lắm, nó không có được lớn như đường ở Sài Gòn hay các cái tỉnh khác đâu. Và những cái khách sạn ở đây thì họ lại không có xây đường hầm để xe, và thường những nhà hàng, quán ăn, khách sạn là xe để hết ra đường các bạn nhìn nè, xe để hết ra đường, không có chỗ để xe đi. Và thứ ba là xe khách quá nhiều. Các bạn nhìn thấy những cái xe như thế này mà đi dọc cái đường này, đi dọc cái đường này làm sao mà có chỗ cho mình đi nữa. Nếu mà không cải thiện cái tình trạng này thì trong vòng khoảng 5-10 năm nữa thôi là Đà Lạt cái lúc nào cũng kẹt xe, kẹt như Sài Gòn luôn. Tại vì lượng xe càng ngày càng đông mà người dân ở Lâm Đồng này mua xe cũng đều đều hết. Hàng năm là thêm bao nhiêu chiếc chứ đâu phải ít đâu. Những cái đường nhỏ này làm sao mà sau này người ta đi xe hơi được. Phải có một phương án như là làm một cái bãi để xe riêng cho những cái xe khách như thế này, 45 chỗ ở ngoài. Và cái vấn đề thật sự là làm sao để những khách du lịch họ đi từ cái bến xe đó vào trong thành phố. Đó là vấn đề nan giải của thành phố Đà Lạt. Là cái ý kiến làm bãi xe ở các khu ở ngoài đô thị Đà Lạt á, thì nó đã có người đã đề xuất rồi, và mình chưa biết là đã duyệt và đã được thông qua chưa. Đi xe này là toàn thấy xe 45 chỗ, ba mấy chỗ đi như vậy sao vượt được. Người thấy đoàn xe hơi bị dài luôn. Và đi hết đường Bùi Xuân này mình sẽ rẽ qua bên vòng xoay chợ đêm. Bây giờ vòng xoay chợ đêm rất là đông lắm nè. Mình sẽ đi một vòng. Thôi là vỉa hè đi nha, bất chấp đi. Tại xe nhiều quá trời luôn. Toàn xe khách thế này thì làm sao mà không kẹt cho nổi.
đi hết đường Wilson rồi nha. Và bây giờ mình đang tiến vào vòng xoay chợ đêm. Đây là trên đường Trần Quốc Toản này. Tình hình là vẫn kẹt. Xe không là xe. Xe lấn luôn đường hai vành liền. Vì cái xe khách này chỉ dừng ngay đây. Bạn thấy xe khách không? Ôi ý thức. Dừng ngay cái chỗ này cũng dừng được. Đây, tới vòng xoay chợ đêm rồi nè. Giờ này chưa đông lắm đâu. Thường mình thấy tới khoảng 7-8 giờ chỗ này có đi luôn. Bò. Giờ này sẽ tiếp tục mình đi qua bên Bixi ở quảng trường Đà Lạt. Vẫn đi theo đường Trần Quốc Toản này xem thế nào. Đây là vòng xoay sắp tới Bixi Đà Lạt này mọi người ơi. Đông quá. Giờ mình sẽ rẽ tay trái để qua bên Bixi thử nha. Qua bên quảng trường Đà Lạt. Xe đạp kìa. Karen. Observe. Công an đã dẹp đường luôn rồi nè. Đây là công an dẹp cái đường đi tới Bixi luôn rồi. Xe ô tô chỉ có đi cái đường ở trên khúc trên kia thôi. Bên này lạnh dã man mọi người ơi. Ra bờ hồ thì gió thổi lạnh dã man. Wow. Gió thổi. Công an đứng dẹp xe này không cho đậu xe ở dưới đường nữa. Đông. Quá kẹt. Mình sẽ vòng lên trên đường Trần Phú nha. Wow, khúc mình đã kẹt luôn rồi nè. Wow. Đặc sản của Đà Lạt. Đường này chỉ có bon chen thôi chứ chờ nhau đi như này chừng nào. Wow. Đây là đường đi bên cạnh Bixi nha mọi người. Mình không nhớ đường này tên gì. Xe còn dựng ở đây nữa nè. Mọi người thấy không? Đã kẹt xe rồi còn dựng xe ở đây.
thẳng lên trên vòng xoay Kim Cúc. Wow. Đây là vòng xoay Kim Cúc nè mọi người. Thấy gì chưa? Toàn xe 45 chỗ. Đông, quá đông. Thẳng qua Văn Phú nha, xem sao. Đường Trần Phú có vẻ thoáng mát hơn, nhưng mà cái đường này hay có công an bán tốc độ cho mọi người. Đi từ vòng xoay Kim Cúc mà qua đường Trần Phú á, là hay bị bán tốc độ. Mọi người đi cẩn thận nha. Mình đang đường này mình chỉ đi được 50 thôi, không được đi nhiều quá. Đi 55 cũng được nha. Thường công an hay đứng bên phải nè, mấy cái chỗ công viên bắn tốc độ, và xuống dưới khúc dưới kia xíu rồi sẽ bắt. Khá đù qua đường Thần Thánh. Mình sẽ vòng bên tay phải nha. Nói chung là đường Trần Phú ok, đi được. Mình sẽ qua tay phải xuống dưới Nguyễn Văn Cừ xem sao. Wow, không thấy khúc Bà Triệu không đã kẹt rồi. Chưa xuống tới Nguyễn Văn Cừ nữa mọi người ơi. Đây là với Bà Triệu rồi nha, chưa tới Nguyễn Văn Cừ. Gần tới 6 giờ rồi. Và khúc này kẹt thôi rồi luôn á. Sẽ rẽ tay trái qua đường Nguyễn Văn Cừ nha. Đường Nguyễn Văn Cừ thoáng nè. Và mình sắp tới vòng xoay 3/2. Vòng xoay 3/2 này là cực hình luôn á. Khúc vòng xoay 3/2 không được rẽ tay trái nha mọi người, mấy người kia đi sai kìa. Rẽ tay trái là không được nha.
Cái đường này là có biển cấm rẽ trái. Đây, vòng xoay 3 tháng 2 đây. Đang trên đường 3 tháng 2. Wow. Mình sẽ đi qua Phan Thanh Phùng thử nha. Ôi, Phan Đình Phùng. Đường này không kẹt nữa thôi, mình uổng á. Yo, what? Mèo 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 mèo. Thằng 63 nãy giờ đi mình ghê. Ok, clip của mình đến đây là kết thúc. Mọi người thấy hay thì xin hãy like và cho mình một subscribe, có biểu tượng nhấn thông báo để nhận được thông báo khi mình ra video tiếp theo nhé. Ok, hẹn gặp lại mọi người trong những clip tiếp theo.